thì người ta đổ bánh này là nó biểu tượng là sinh sôi nảy nở, đem lại cái sung túc, an lành, hạnh phúc và vui vẻ nguyên năm. Đó là cái bánh này rất là hay. Bánh thửng này là nguồn gốc nó là cái bánh là dân gian từ trước đó miền Tây Nam Bộ. Nguyên liệu nó là nước cốt gừng, nước ép khóm, nước cốt chanh, rồi bột thì ví dụ mình dùng những loại bột mà làm bánh, rồi trứng vịt, dầu ăn, muối, đường, rồi mình nấu vòng là 4 tiếng. Thì khi mà bột nó được nở ra thì mình đổ, khuôn nóng thì mình đổ với cái lửa than, lửa nó vừa phải, hai mặt trên và dưới thì bánh nó rất là ngon. Những ngày là cuối tuần là vào 6 Bảy Nhật rồi mình mở cái lớp ra cho khách đó, thì người ta đổ rồi tự người ta dùng ăn miễn phí luôn. Cái bánh này nó tượng trưng là gì? Vào những cái dịp Tết truyền thống thì người ta đổ bánh này là nó biểu tượng là sinh sôi nảy nở, đem lại cái sung túc, an lành, hạnh phúc và vui vẻ nguyên năm. Đó là cái bánh này rất là hay. Theo cái khóa mà dụ mà làm bánh chỉ xong thì nhà bếp sẽ cung cấp những cái thông tin cụ thể luôn, công thức nè, cái bánh này cái ý nghĩa như thế nào, thì những người khách ở tỉnh khác hoặc là khách nước ngoài người ta sẽ hiểu hơn về đời sống văn hóa của người dân địa phương ở đây. Cái bánh này quan trọng nhất là lúc là lửa mình chỉnh, lửa trên này là lửa dưới mình chỉnh với nhau, phải cân đối nó nóng cái độ đều đó, thì bánh nó rất là ngon. Thì những cái đó là những cái mình chỉ cặn kẽ cho khách đó, khách sẽ thích hơn đó, và người ta sẽ trải nghiệm được đó kỳ nghỉ của người ta. Thì sau khi bánh mình làm xong thì mình dùng đúng bài luôn là trà. Mà trà thì có là trà lài, trà cúc, rồi trà sen đó. Thì mỗi một cái hương vị của cái mùi trà đó thì nó khác nhau, nó có đặc trưng riêng đó. Nhưng mà dùng với bánh này thì hoàn toàn là hợp lợi hết luôn, rất là ngon. Cảm ơn là tất cả các quý khách nội địa cũng như là các tỉnh thành khác, người dân nước ngoài đến đây để ủng hộ trong thời gian qua. Thì Victoria Núi Sam cũng hân hạnh được đón trong thời gian tới là những quý khách đến dưới đây thì sẽ được trải nghiệm nhiều hơn những món ăn ngon cũng như là những cái loại hình văn hóa.